There are many ways to cook chicken congee. Chicken congee is one of the more delicious traditional dishes because of the sweetness of the chicken, the aroma of the toasted mixed rice with mushroom, the cup of lemon chili, the vegetables served along with this dish give it unique and special taste. This dish is considered the main dish of the day, including breakfast, lunch, and dinner. Each region has a unique cooking style. Now I will prepare some porridge made in Southern style. Cháo gà có rất là nhiều cách nấu. Cháo gà là một trong những món ăn truyền thống ngon nhất vì nó có vị ngọt của gà, vị thơm của gạo rang hòa quyện cùng nấm rơm, chén muối ớt chanh, đĩa rau ăn kèm tạo nên hương vị rất đặc biệt của món này. Món này được coi là món ăn chính trong ngày cho cả bữa sáng, bữa trưa hoặc bữa tối. Mỗi vùng miền thì có một cách làm khác nhau. Hôm nay mình chuẩn bị món này theo cách của người miền Nam. Chopping the chicken should be rough chop. Cắt gà nên cắt theo miếng hình vuông, không được theo tam giác vì dở mắt xương. This chicken congee is served with steamed chicken or with the spring roll vegetable or congee shredded chicken salad. Cháo này ăn cùng dĩa rau có giá hoặc là cùng với gà xé trộn bắp cải. Video sau mình sẽ giới thiệu gà xé trộn bắp cải.